bảy trái bầu to luôn. Wow. À, ông xã mình đã trồng cái dàn bầu này cách đây 2 tháng. À, bây giờ nó ra bông nè, rồi ra trái nè các bạn coi nè. À, lúc trái còn nhỏ nhỏ thì bằng này nè, còn đây là trái đang lớn này, chắc vài ngày nữa là ăn được rồi đó. Rồi các bạn có biết không, dàn bầu á, bông này là bông đực nha các bạn nè đó, còn bông cái á là nó khác nha. Đây là bông cái nè, bông cái thì nó có cái trái nhỏ sẵn nè đó, và đặc biệt á là có ong thì nó sẽ giao nhụy qua bông cái để nó đậu được trái nè các bạn. Và không có ong á, ít ong á là li li phải ngắt đây nè, ngắt ra li li chấm vô đây. À, thấy chưa, trời xanh, cây lá, cây cỏ, cây bầu mà cũng có hoa đực, hoa cái, hơi lạ không các bạn. Nè, cái nhụy trong đây nè ha, của hoa đực nè, rồi cho vô, chấm vô với lại cái hoa cái nè, giống như nó hôn nhau nè các bạn, vui không? Đó, như vậy thì nó sẽ đậu nè, cái trái bầu này sẽ đậu nó lớn lên nè các bạn. Còn không nó sẽ không có nhụy của hoa đực á, là nó sẽ đen nó chết, còn nó được nhụy của hoa đực là nó lớn như vậy nè, trái bầu nó lớn vậy đó. Ok, đó là dàn bầu của mình, thấy dễ thương không các bạn? Nó leo lên nè. Đây, đằng trước là có hình trái tim nè, các bạn thấy cái hình trái tim không? Đó, là dàn bầu của mình nè. Trồng, ông xã mình trồng mà nó ra trái đã lắm. Rồi trốn trong đây nè bạn ơi, các bạn ơi, trốn trong đây một trái nữa này là non ăn được. Còn trái già này là trái đầu tiên nó ra nè, mình để mình làm giống nè. Wow, nó dài sắp chạm tới đất luôn đó các bạn ơi, đã không, trái này là bự lắm luôn nè. Wow, dài, dài quá chừng khoảng gần 70cm luôn nè. Cái này làm giống được á các bạn. Tốt cho cây á. Ồ, thấy ở đây có trái bầu nhỏ xíu nè. Trái bầu nè.
nó ngay dưới gốc luôn, nó đang lớn. Vô xào ăn rất là tốt cho thận á. Tim nó nằm trốn trong lá này nè. Wow. Đó là coi như là 5 trái to nè. 6 trái to nè. Thêm đây nữa nè. 7 trái bầu to luôn. Wow. Đây là những cái trái con nó đang ra nè các bạn nè. Từng đợt một nè. Ở đây đang ra những cái ngọn này nè. Mình sẽ lại tiếp, mình được xào thêm một lần đọt bầu nữa nè các bạn nè. Thích lắm luôn á.